Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ chia sẻ cái công thức mà mình làm dưa kim chi kiểu Việt Nam nè. Công thức đơn giản, mình kết hợp với dưa leo và bắp cải thảo. Thì kim chi này mình làm mình ăn trong ngày luôn, vẫn ngon nha. Và mình để được lâu nữa, các bạn để trong ngăn mát tủ lạnh mình ăn 1 tháng luôn, vẫn không có bị chua nhiều mà giòn rụm nữa. Thì mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện nè. Đầu tiên thì mình chuẩn bị nguyên liệu. Thì nguyên liệu mình gồm có 3 loại nha. Củ cà rốt nè, củ hành tây, dưa leo. Bên đây thì có ớt, tỏi và hành tím. Một cái bắp cải thảo. Cái bắp này là khoảng 1 ký á. Các bạn chọn cái bắp mà nó chắc á, nó mới ngon. Rồi bây giờ gọt vỏ cái phần này. Bắp cải này thì các bạn sẽ cắt cái cùi bỏ đi, xong rồi cái mình cắt khúc. Một khúc khoảng chừng 3 cm thôi. Cũng đừng có dài quá, mình làm ra nó nhỏ nhỏ, nó thấm vị, ăn nó ngon. Tách nó ra ha. Từ 3 đến 4 là được khoảng hơn lóng tay một chút. Cho hết vô trong thau. Mình sẽ cho vào đây muối nha, 2 muỗng canh, muối hột á. Muối hột á thì mình làm mấy cái món đồ chua vậy này nó ngon. Cho nước vô một chút xíu để mình ngâm cho nó nhanh mềm á. Các bạn trộn lên cái nha. Thì mình ngâm ở trong nước muối thì ngâm khoảng chừng nửa tiếng á, chút á nó dịu lại có muối vô thì cải nó sẽ xẹp lại bớt. Dưa leo á thì mình sẽ chẻ ra làm đôi. Các bạn sẽ lấy hết cái phần hạt bỏ đi. Cái hột ở bên trong này nó làm cho dưa mềm và dễ bị hư, nên là các bạn nạo cho sạch. Xong rồi cái mình cắt ra những cái miếng mỏng mỏng nhỏ nhỏ, xéo xéo vậy nè, cho nó có chiều dài. Xong thì mình cho hết vô thau nha. Cho vào đây muỗng canh muối, cũng thêm chút xíu nước, trộn sơ lên cái cho nó thấm muối. Rồi mình cũng để ở đây, mình cũng ướp nửa tiếng. Cải cà rốt đó thì mình sẽ chia làm 2, một phần thì cắt sợi khía cho nó đẹp, còn phần thì chút nữa mình sẽ tỉa hình tròn. Cho hết vô trong thau luôn. Nguyên liệu đơn giản thôi, mình ăn ngon miệng. Còn nếu các bạn thích mình ăn thêm cái món nào thì cứ cho vào. Đồ chua này là thập cẩm, mình thích cái gì là cho đó. Củ cải mình cắt khía xong thì mình sẽ cắt loại khoanh mỏng mỏng, đừng có dày quá nó lâu thấm. Xong rồi củ cải thì mình cho muỗng canh đường để ướp. Dằn thêm chút nước nữa ha. Nửa củ cải này nó ra nước rồi cái mình chắc bỏ đi, cũng để đây luôn. Củ hành tây có cho vô thì cái đồ chua của mình nó dậy cái mùi thơm lắm. Các bạn sẽ cắt ra những cái miếng mỏng mỏng nhỏ nhỏ. Mình rửa sạch xong rồi cắt nha. Cho hết vô thau rồi các bạn cho đá lạnh vô để giảm cái mùi hăng của hành và giúp cho hành của mình nó dịu hơn. Cho vào trong trộn nó đều. Thì trong lúc mà các bạn ngâm muối mình xóc nó lên vậy nè, để cho nó thấm đều muối. Cải nó sẽ dịu và nó xẹp lại. Tỏi thì sẽ cắt lát mỏng mỏng, còn một phần thì mình băm ra. Củ hành tím mình cũng cắt ra nhỏ nhỏ luôn. Các bạn cắt một phần thôi ha, thích ăn nhiều thì cho nhiều. Ớt thì mình dùng ớt cay, cắt lát. Nửa chén nước mắm, hơn nửa chén đường. Là mình dùng 150 nước mắm, 200 g đường, 150 ml giấm nuôi. Cho hết phần đường vô nồi. Nước mắm nè, nước mắm này mình dùng 12 đạm. Cho giấm vô thì nó sẽ nhanh ăn mà nó có vị ngon hơn. Cuối cùng là mình cho vào đây 2 chén nước, tương đương nửa lít nước. Bắt lên trên bếp. Các bạn sẽ nấu cho hỗn hợp nước này nó sôi lên. Nó sôi rồi nè. Các bạn cũng khuấy cho nó nhanh tan đường. Hỗn hợp này chỉ cần sôi lên là được, mình không có cần phải nấu lâu nha. Rồi bây giờ tắt bếp rồi mình chờ cho nó nguội bớt. Còn ấm ấm thì mình dùng. Quay trở lại các loại củ. Bây giờ mình để nửa tiếng nó ra nước rồi nè. Các bạn sẽ xả nó lại nha. Cải thảo thì mình sẽ xả
cho nó khô nước luôn á. Vắt cái nước muối này xả lại 2-3 nước cho nó ra cái chất mặn. Xả lại xong thì có thời gian các bạn để cho nó ráo nước, nó khô. Còn không có thời gian á, thì mình vắt cho nó khô là được. Cho nó khô á, thì nó sẽ không có bị nhớt á. Mình vắt nha. Vắt cho nó ráo rồi cái để đây một chút. Càng vắt nhiều á, thì nó ráo nước á, thì nó không có bị nhớt. Dưa chua, dưa leo cũng vậy luôn. Mình cũng xả sạch rồi cái cho vào trong nước. Xả lại 2-3 nước luôn. Dưa leo á, các bạn bóp muối vậy nè, nó giòn lắm. Mình cũng vắt cho ráo xong rồi để riêng ra từng phần. Củ cải đỏ thì các bạn chỉ cần vắt nước và mình cho nó ráo cái nước đường này, mình cho nó qua bên hay ha, không có cần xả lại đâu. Rồi để riêng ra, mình để chút xíu cho nó khô. Củ hành tây thì vớt nó lên, ngâm với nước đá vậy nè các bạn, nó giòn và nó giảm cái độ cay hăng của hành nữa. Quay trở lại cái nồi này thì mình thấy nó còn ấm nha, mình không có để nguội thì các bạn sẽ cho tỏi ớt mình băm nhỏ cho vô nè. Tại vì á, các bạn để cho nó nguội quá thì cái phần này á, nó sẽ sống á. Mình cho vô như vậy nè. Một á, là giúp cho nó dậy mùi hương. Hai nữa là cái củ hành của mình nó nhanh chua. Nó có độ ấm á, nó nhanh chua lắm. Rồi bây giờ mình sẽ để cho nó nguội hẳn thì mình mới trộn vào rau. Sẽ cho lần lượt tất cả các nguyên liệu vô trong cái thau hơi lớn một chút để mình trộn. Và các bạn nhớ mình phải bảo đảm những cái nguyên liệu này á, nó khô ráo, nó không có bị ướt. Nếu mà nó ướt á, thì nó cũng dễ nhớt. Xóc lên cái ha. Chỉ có 3 loại thôi, cùng với cái củ hành tây mà các bạn cũng có được một cái món kim chi ngon rồi nè. Sẽ cho hết cái phần nước này vô. Mà nước này phải nguội các bạn mới cho vô nha, để không thôi nó bị giảm cái độ giòn của rau củ á. Trộn đều lên. Các bạn cho tỏi ớt băm vô trong lúc mà nước đường còn ấm nóng á, thì nó thơm, nó dậy cái mùi hương rất là ngon luôn. Xóc đều lên cái nữa thì cái đồ dưa chua này nè, các bạn trộn từ sáng là buổi chiều mình có thể ăn được rồi. Bây giờ thì mình trộn, mình để được nửa tiếng, xóc đều lên nữa rồi cái cho vào trong cái hũ nha. Và để cho nó ngon hơn thì các bạn phải để ít nhất từ 1 cho đến 2 ngày, nó sẽ lên men, nó sẽ ngon hơn. Trong đây thì mình cũng có trộn giấm nên là làm các bạn ăn liền trong ngày vẫn ngon. Để được lâu thì cái hũ các bạn nhớ rửa sạch phơi nắng nha, hoặc là mình trần sơ qua nước sôi á, để nó không có bị hôi, nó không nhớt đồ chua. Với cái nguyên liệu này thì mình ra được một cái hũ lớn vậy nè. Nhìn bắt mắt nha, màu sắc đầy đủ luôn á. Và mình cho vào trong hũ để các bạn đậy nắp lại cho nó không có bị bay cái mùi hương đi á. Đậy nắp và mình để 1 ngày ha, ngày sau ăn nó mới ngon. Quay trở lại cái hũ đồ chua thì mình để được 1 ngày nè. Các bạn thấy những cái rau củ nó cũng dịu hơn rồi ha. Thơm lắm luôn á. Mở ra là nó thơm cái mùi nực nồng luôn. Đó, ngon quá nè. Chỉ cần ăn 1 ngày thôi là các bạn ăn ngon rồi. Hoặc là muốn chua hơn nữa thì mình để 2 ngày. Ăn vậy là nó vừa nè, có đầy đủ hương vị luôn. Nó thơm nè, và có vị chua ngọt mặn nhạt nhạt nữa. Cái đồ chua thì mình làm bằng cải thảo này, mình dễ ăn và nhanh thấm nè, ăn ngon nữa. Có cho thêm củ hành tây thì tăng thêm cái hương thơm. Nó chua chua và rất là giòn luôn nha. Mình làm kiểu này thì mình để tủ lạnh ngăn mát ăn được 1 tháng luôn, vẫn không có bị hư, bị nhớt gì hết trơn. Rất là dễ. Củ hành thì các bạn để 2 ngày nó mới thấm được. Còn rau củ thì mình ăn 1 ngày là ngon. Bây giờ sẽ để vào ngăn mát tủ lạnh khi mà các bạn thấy nó chua vừa ăn, để bảo quản. Còn để bên ngoài nó sẽ bị chua nhiều nha, và mau hư nữa. Đến đây thì cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình. Vui lòng đăng ký kênh ủng hộ Alo Trà Vinh nha. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo.